Thì cách push in push out trong gimbal nó sẽ như thế này ạ. Trên gimbal nó sẽ có rất nhiều chế độ. Trong gimbal nó sẽ có rất nhiều chế độ và anh chị sẽ bật về chế độ là lock là chữ L. Bây giờ em sẽ quay cái bạn eo trắng ở giữa nhé mà. Thì cái này là mình đang thấy là toàn bộ bối cảnh và mình muốn thấy chỉ riêng một mình bạn đó thì mình sẽ là push in vô ạ. Về tư thế mình sẽ như hồi nãy em nói, tay phải mình cầm thân máy và tay trái mình cầm chân máy, mình chịu đầu gối xuống một xíu và mình di chuyển phía sau. Còn nếu mà anh chị muốn thấy từ bạn này đi ra để thấy toàn bộ bối cảnh thì anh chị gọi là push out ạ. Nó sẽ là bình tĩnh, hay là mới là tư thế ạ.